anh nhé. Ốc các thứ với lại đi mắt anh cho dập bữa cho anh nhé, bảo dưỡng hết cho anh nhé. Vâng, đi làm sớm anh. Vâng, nay anh đi làm nhưng mà cũng không bận lắm, rảnh tranh thủ xuống đây bảo dưỡng xe. Vâng, anh ngồi chờ đi, anh ngồi nước chén. Em cứ kiểm tra hết xem món ốc các thứ xem thế nào nó lỏng thì em bạn vào anh. Vâng. Xong là xem đi mắc phanh các thứ cho mỡ vào cho anh nhé. Vâng. Thì hôm nay anh cũng đi làm nhưng mà rảnh thì anh tranh thủ xuống bảo dưỡng sửa một tí để không thì nghề nó lại bận rộn công việc phải đi suốt đấy, sợ nó hỏng ở dưới đường mệt lắm. Vâng, vâng. Anh cứ ngồi chờ em nhé. Có thời gian thì tranh thủ để bảo dưỡng cho nó an toàn. Vâng. Sâu này chưa bẩn lắm đâu anh ạ. Vâng, thì như tuần trước em vừa thay cho anh sao? Vâng, bây giờ chỉ kiểm tra ốp với lại đi xem nó lỏng thế nào. Tháo hết rồi xong là bôi mỡ đi với lại nhôm xích các thứ cho anh. Vâng ạ. Xe của anh đi nhiều ấy, thì lâu lâu phải bảo dưỡng, không sợ đi nó hỏng dưới đường thì đấy là mệt lắm. Dạ vâng. Nhưng nó được với anh hỏng dưới đường xong là phải dắt. Vâng. Lại như em thì đi sửa dưới đường thì cũng nắng luôn cả kiểu cũng mệt, cũng vất vả. Thứ nhất là hôm nay rảnh thì cũng xuống đây sửa cho nó yên tâm. Vâng.
chưa dơ đâu anh ạ. Thì vẫn còn sử dụng được. Bây giờ em bôi mỡ vào là được rồi ạ. Vâng. Bây giờ em cứ tháo ra để bôi mỡ vào là được. Cái này bôi vào cả nhông xích nhé, bi nhông nữa. Dạ vâng ạ. Đi khô lắm không em? Có anh ạ. Đi cố hết rồi. Để đi lâu này nó han gì hết rồi. Lúc đi mưa nước nó vào nó gì hết rồi. Giờ em cứ bôi mỡ vào thật nhiều à? Vâng.
Bây giờ em cứ sửa đi nhá. Anh sang nhà bên uống nước chơi đã. Vâng. Vâng. Để xem chỗ nào nó hỏng thì em cứ sửa cho tốt cho anh nhé. Dạ vâng ạ, anh cứ Cái xích có đang dài rồi, em kiểm tra xem có dài rồi cắt cho anh nhé. dạ vâng ạ. Rồi cho anh. Dạ. Anh đi đâu chơi cứ đi đi, thì nữa anh quay lại lấy rồi. Anh cứ sửa nhé, nhưng anh đi chơi đi đấy. Dạ vâng ạ.
เ
Anh sửa xong cho em ơi. Xong rồi anh ạ. Sửa hết rồi gì. Vâng. Đấy, bây giờ lo làm thêm. Đấy là thì cũng được, còn thì suốt ngày đi nó hay để lắm, hay hỏng lắm. Anh công việc bận rộn, khi nào thì thoảng anh rảnh lại phải tranh thủ đi sửa trước thế này em mới yên tâm, chứ không mình đang đi làm hỏng ở dưới đường mệt lắm anh ạ. Đúng rồi. Lần trước cũng đi các thứ chôm mỡ vào hết rồi gì. Vâng, vâng, em bôi mỡ hết, bánh trước bánh sau hết rồi ạ. Thế bây giờ chỉ có đi thôi nhỉ, phải không nghĩ gì à, yên tâm. Ông biết em kiểm tra hết rồi, em với lại em tháo xích hơi trùng tí, em tháo một mắt đi rồi. Và sửa tổng thành hết rồi nhỉ. Bây giờ em tính xem hết bao nhiêu tiền này, anh trả tiền. Dạ, cũng không thay đồ gì đâu, em chỉ bôi mỡ với lại em làm cho anh thôi, lấy anh 50.000 ạ. Rồi, để ý thế. Lấy thế thôi ạ. Anh gửi tiền. Vâng, xin ạ. Lúc nào nếu mà có trục trặc gì thì em lại phụ anh nhé. Vâng. Anh nhé. Lúc nào anh đi làm hỏng nước thì anh cứ gọi tôi. Anh hay sửa em quen rồi nên là không biết sửa chỗ nào đâu. Vâng. Anh cảm ơn nhé. Vâng ạ.